quỷ quyệt. Gia đình Lambert chính thức dọn vào tổ ấm mới với niềm tin mãnh liệt về một tương lai hạnh phúc trọn vẹn hơn. George cố gắng sắp xếp lại đống đồ đạc ngổn ngang trong phòng khách, còn Renai bắt đầu lau dọn những bề mặt phủ đầy bụi mờ. Danton và hai người con lớn bước đi quanh nhà để khám phá không gian sống rộng lớn, vừa lạ lẫm vừa thú vị. Một luồng khí lạnh đột ngột tràn qua hành lang khiến Renai khẽ rùng mình dù trời đang oi bức. Những âm thanh lạo xạo như tiếng bước chân vang lên từ phía tầng hầm tối tăm làm không gian tĩnh lặng trở nên ngột ngạt. George bước lại gần ôm lấy vợ mình để trấn an rằng đây chỉ là tiếng gỗ co giãn theo nhiệt độ ngôi nhà lâu năm. Tuy nhiên, ánh mắt của Danton dường như đang dõi theo một bóng hình vô hình nào đó đứng lặng lẽ sau bức rèm nhung. Chàng thanh niên khẽ hỏi cha rằng liệu những linh hồn có thực sự tồn tại trong ngôi nhà này hay không? George cười trừ và cố gắng lái sang chuyện khác vì anh không muốn nỗi sợ hãi xâm chiếm tâm trí cả gia đình. Đêm xuống, căn nhà bắt đầu phát ra những tiếng kêu rắc rắc đầy ma quái khiến không ai có thể chợp mắt. Ác quỷ đứng từ xa quan sát mọi hành động của bọn họ với nụ cười nham hiểm đang nở trên khuôn mặt vặn vẹo. Nỗi bất an bắt đầu lan tỏa như một bóng ma vô hình len lỏi vào từng ngóc ngách của căn phòng nhỏ. Renai thầm thì với chồng rằng em cảm thấy ngôi nhà này không hề thân thiện như chúng ta từng nghĩ. George nhìn sâu vào mắt vợ rồi khẳng định chắc nịch rằng tất cả chỉ là do sự thay đổi môi trường sống mà thôi. Đừng quá lo lắng, em yêu chúng ta sẽ sớm ổn định cuộc sống tại đây bất chấp mọi thứ xảy ra quanh mình. Danton vẫn nằm bất động trên giường như một búp bê vô hồn dù bình minh đã bắt đầu gõ cửa từng nhà. Renai run rẩy nắm chặt bàn tay to lớn, lạnh ngắt của cậu con trai 18 tuổi và cố gắng gọi tên anh trong vô vọng. George cạnh đó với khuôn mặt thất thần nhìn các thiết bị đo nhịp tim đang nhảy những con số vô nghĩa. Bác sĩ kiểm tra tỉ mỉ cơ thể Danton nhưng mọi kết quả xét nghiệm đều cho thấy chàng thanh niên hoàn toàn khỏe mạnh về mặt sinh học. Những giọt nước mắt lăn dài trên má Renai khi cô nhận ra sự im lặng này thật sự đáng sợ hơn bất kỳ lời giải thích nào. Porter và Kali đứng ngoài cửa nhìn vào người anh trai trưởng thành với nỗi hoang mang hiện rõ trên những khuôn mặt sắc sảo. Ác quỷ khẽ giương đôi bàn tay khẳng khiu từ phía góc phòng tối tăm như thể đang chờ đợi một thời cơ chín mùi. Căn phòng dường như bị bao trùm bởi sự tĩnh lặng đến mức khiến tiếng hít thở cũng trở nên chói tai. George không thể hiểu nổi tại sao một chàng thanh niên lực lưỡng lại rơi vào trạng thái ngủ sâu không lối thoát thế này. Mọi nỗ lực y học dần trở nên vô dụng trước sự bí ẩn của căn bệnh kỳ quái đang bủa vây lấy đứa con trai. Renai nức nở cầu xin chồng hãy làm điều gì đó để cứu lấy con trước khi quá muộn. George siết chặt tay vợ mình và khẽ đáp rằng anh cũng đang rối bời lắm không biết phải bắt đầu từ đâu. Liệu có thế lực nào đó đã cướp đi ý thức của con trai chúng ta ngay trong chính ngôi nhà này không? Bác sĩ thở dài rồi rời khỏi phòng để lại gia đình trong một sự hoang mang tột độ về những điều không thể lý giải nổi. Ngôi nhà bỗng chốc biến thành một cõi u linh đáng sợ với những hiện tượng siêu nhiên liên tục dồn dập kéo đến. Renai giật mình tỉnh giấc khi nghe thấy tiếng cười rút rít ma quái phát ra từ chiếc máy bộ đàm đặt góc phòng. Cô bước xuống hành lang tối tăm và chứng kiến chiếc ghế gỗ tự động dịch chuyển trượt dài trên sàn nhà lạnh lẽo. Ác quỷ đứng lẫn khuất ở đầu cầu thang, nhe nhem cái miệng rộng hoác phát ra những âm thanh gầm gừ ghê rợn. Những cái bóng đen vụt qua chớp nhoáng làm không khí xung quanh trở nên đặc quánh và ngột ngạt đến nghẹt thở. Porter và Kali hét lớn khi nhìn thấy những vết bàn tay đẫm máu xuất hiện hằn in trên cánh cửa phòng khách. George lao từ phòng ngủ xuống nhà dưới với vẻ mặt hốt hoảng để kiểm tra tình hình an toàn của vợ con. Anh trừng mắt nhìn khoảng không trống rỗng nơi chiếc bóng đen vừa biến mất qua bức tường vôi nứt nẻ. Renai run rẩy bấu chặt lấy tay chồng và gào lên rằng ngôi nhà này đang muốn nuốt chửng gia đình họ. George cố gắng giữ vững tinh thần để trấn an vợ dù trong lòng cũng đang dao động dữ dội trước những thứ kinh hoàng. Các món đồ gia dụng bất ngờ rung bần bật
rồi rơi rớt xuống đất dở vụn thành từng mảnh nhỏ tung tóe. Bóng đen ma quái lại xuất hiện thấp thoáng sau tấm rèm cửa sổ như muốn khiêu khích ý chí của người đàn ông. George tức giận hét lớn vào màn đêm yêu cầu thế lực kia hãy cút đi và để gia đình anh được yên ổn. Sự sợ hãi bao trùm lên từng người, khiến bầu không khí trở nên căng thẳng đến mức tưởng chừng có thể cắt ra được. Căn nhà lúc này hoàn toàn chìm trong một sự ám ảnh, chết chóc không lối thoát cho những ai dám bước vào. Renai bước vào phòng con trai và chết lặng khi nhìn thấy những vết tay đẫm máu hằn in rõ rệt trên bức tường trắng. Cô hoảng loạn chạm tay vào vết máu tươi nguyên ấy và nhận ra chúng không đơn thuần là một trò đùa quái ác. Những thực thể tà ác đang nhắm tới thể xác bất động của Danton để chiếm đoạt và biến cậu thành vật chứa. Nỗi sợ hãi tột cùng khiến lòng ngực Renai thắt lại và cô không thể kìm nén được những tiếng nấc nghẹn ngào. Cô lao dội xuống phòng khách tìm George để trút hết tâm sự đầy ám ảnh đang đè nặng tâm trí mình từ lâu. Renai khóc nghẹn ngào cầu xin chồng hãy đưa các con rời khỏi ngôi nhà ma quái này ngay lập tức trước khi quá muộn. George ôm lấy bờ vai đang run bần bật của vợ rồi dịu dàng hứa rằng họ sẽ chuyển đi nơi khác ngay ngày mai. Ác quỷ đứng từ xa quan sát cuộc trò chuyện của hai vợ chồng với ánh mắt sắc lạnh đầy căm phẫn. Những tiếng động cào cấu phát ra từ phía sau bức tường như muốn ngăn cản quyết định rời đi của họ. George trừng mắt nhìn về hướng phát ra âm thanh và nghiến răng đe dọa thế lực vô hình kia hãy dừng lại. Renai vẫn không ngừng run rẩy khi nghĩ đến cảnh con trai mình đang kẹt trong một cõi vô định đáng sợ nào đó. Cô thề sẽ bảo vệ các con bằng mọi giá, dù có phải đối đầu với bất kỳ thứ quỷ dữ nào đi nữa. Quyết định chuyển nhà đã được đưa ra, nhưng liệu nó có đủ sức cắt đứt mối liên kết định mệnh ấy không? Hư không bao trùm lấy không gian u tối, tạo nên một cảm giác ngột ngạt và đầy bất an cho những ai đang hiện diện nơi đây. Gia đình Lambert quyết định chuyển đến một ngôi nhà khác với hy vọng trốn chạy khỏi những nỗi sợ hãi ban đầu. Renai nhanh chóng mở từng thùng cát tông để sắp xếp lại cuộc sống ổn định cho ba người con đã trưởng thành. Tuy nhiên, những hiện tượng kỳ dị vẫn tiếp tục bám theo họ như một lời nguyền không thể chối bỏ. Chiếc đàn piano tự động phát ra những giai điệu lạnh lẽo rợn người dù không có ai chạm vào phím đàn. Renai hốt hoảng chạy lại kiểm tra thì nắp đàn bất ngờ sập xuống mạnh mẽ suýt kẹp đứt ngón tay cô. Foster và Kali giật mình lùi lại vì vừa nhìn thấy bóng đen vụt qua hành lang tối tăm. Danton vẫn chìm trong trạng thái hôn mê sâu trên chiếc giường nhỏ được đặt tạm ngay tại phòng khách rộng rãi. Ác quỷ lú thú đứng từ trong bếp nhìn trừng trừng vào chàng thanh niên bất động với nụ cười mãn nguyện vô cùng. Renai cảm nhận rõ rệt bầu không khí xung quanh đang lạnh dần đi một cách vô cùng bất thường và quái dị. Cô nhận ra việc chuyển nhà hoàn toàn vô ích vì thứ tà ác ấy đã gắn chặt với gia đình họ từ trước. George bước vào phòng khách với khuôn mặt mệt mỏi sau khi hoàn tất việc vận chuyển những món đồ lớn. Renai nghẹn ngào nói rằng việc trốn chạy này chẳng giải quyết được gì vì chúng vẫn đuổi theo chúng ta. George ôm lấy vợ rồi khẽ thở dài khi nhìn thấy tình trạng của con trai ngày một suy kiệt hơn. Họ hiểu rằng mình cần phải tìm kiếm sự trợ giúp từ những người am hiểu về thế giới tâm linh đen tối. Căn phòng bỗng chốc chìm trong một sự tĩnh lặng đáng sợ như muốn nuốt chửng mọi hy vọng còn sót lại. Bà nội Lauren quyết định mời nhà ngoại cảm tài năng Elise Jenny đến để cứu lấy đứa cháu trai tội nghiệp. Elise bước vào nhà và ngay lập tức cảm nhận được luồng năng lượng hắc ám đang bao trùm lấy không gian xung quanh. Bà tiến lại gần chiếc giường của Danton rồi nhẹ nhàng đặt bàn tay lên trán chàng thanh niên để cảm nhận. Elise giật mình rụt tay lại và thông báo rằng đây không phải là một cơn hôn mê y học thông thường. Chàng thanh niên Danton sở hữu năng lực xuất hồn tự nhiên từ khi còn nhỏ và thường xuyên du hành trong giấc ngủ. Linh hồn của Danton đã đi lạc vào một chiều không gian hắc ám vô tận được gọi là cõi xa xăm. Nơi đó chứa đựng vô số linh hồn lang thang và các ác quỷ tàn độc đang thèm khát chiếm đoạt thể xác.
Dalton hiện đang bị giam giữ bởi một thực thể vô cùng quyền năng muốn dùng thân xác cậu để tái sinh. Spade và Tucker mở các thiết bị ghi âm chuyên dụng để thu lại những tần số âm thanh kỳ quái trong phòng. Renai nghe vậy liền khóc nấc lên và cầu xin Ellis hãy tìm mọi cách để mang con trai cô trở về. Ellis trầm ngâm suy nghĩ rồi nói rằng tình thế hiện tại vô cùng nguy hiểm và thời gian không còn nhiều nữa. George đứng chết sững ở góc phòng khi nghe những lời giải thích rợn người từ vị nữ nhà ngoại cảm tài ba. Ác quỷ từ trong bóng tối nhe răng cười nham hiểm khi thấy kế hoạch của chúng sắp bước vào giai đoạn quyết định. Mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía Ellis với niềm hy vọng mong manh cuối cùng trong căn nhà lạnh lẽo này. Ellis quay sang nhìn George và Renai rồi nghiêm giọng nói rằng chúng ta phải hành động ngay trước khi quá muộn. Ellis quay sang nhìn thẳng vào mắt George với vẻ mặt đầy căng thẳng và nghiêm trọng chưa từng thấy bao giờ. Bà chậm rãi tiết lộ một bí mật kinh hoàng từ quá khứ xa xôi mà người đàn ông này vẫn luôn quên lãng. Hồi còn nhỏ, chính George cũng từng sở hữu khả năng xuất hồn thiên bẩm vô cùng nguy hiểm và kỳ lạ giống hệt con trai mình. Cậu bé George ngày ấy đã vô tình đi lạc vào cõi xa xăm và bị một mụ phù thủy ác độc liên tục bám theo ám ảnh. Mụ ta thèm khát chiếm lấy thể xác của George để trở lại thế giới thực tại, thực hiện những mưu đồ đen tối vô cùng. Nhờ có sự can thiệp kịp thời của Ellis ngày trước nên ký ức và khả năng đó mới bị phong ấn hoàn toàn trong tâm trí anh. Lauren bàng hoàng ôm lấy ngực khi nghe lại câu chuyện quá khứ đau thương mà bà từng hy vọng sẽ chôn vùi mãi mãi. Renee ngỡ ngàng quay sang nhìn chồng mình với ánh mắt tràn ngập sự hoang mang và sợ hãi tột cùng chưa từng có. Mụ phù thủy áo cưới xuất hiện mờ ảo trong góc tối đang nhe nhe hàm răng sắc nhọn cười đầy căm hận hướng về phía George. Ellis khẳng định rằng sợi dây liên kết giữa George và Dalton chính là chìa khóa duy nhất để cứu lấy đứa con trai đang nằm bất động lúc này. George lùi lại phía sau vài bước với cái lắc đầu ngoại ngoại vì không thể tin nổi những chuyện hoang đường vừa nghe thấy. Ellis nghiêm giọng giải thích rằng chỉ có cách để George tự mình bước vào cõi âm mới, tìm lại được linh hồn con trai. Renai nức nở cầu xin chồng đừng mạo hiểm, nhưng cô cũng không còn sự lựa chọn nào khác khả dĩ hơn để cứu con. Mụ phù thủy khẽ cất lên tiếng cười khúc khích ghê rợn vang vọng khắp căn nhà như một lời nguyền rủa chết chóc. George hít một hơi thật sâu để nén lại nỗi sợ hãi đang dâng trào mạnh mẽ trong lồng ngực rồi gật đầu đồng ý. Ellis yêu cầu George ngồi ngay ngắn xuống chiếc ghế gỗ ở giữa phòng để chuẩn bị bắt đầu nghi thức xuất hồn nguy hiểm. Bà đặt hai tay lên thái dương anh rồi bắt đầu đọc những câu chú ngữ cổ xưa nhằm phá bỏ lớp phong ấn ký ức. Spade và Tucker đứng quan sát các thiết bị đo sóng não đang phát ra những tiếng kêu tích tích dồn dập đầy hồi hộp. Renee nắm chặt tay mẹ chồng với ánh mắt đẫm lệ tràn ngập sự lo lắng khôn nguôi cho sự an nguy của chồng. George nhắm nghiền đôi mắt lại và cảm thấy lồng ngực mình nặng trĩu như có hàng ngàn tảng đá đè nặng lên từng nhịp thở. Một luồng khói mờ ảo bắt đầu bốc lên xung quanh cơ thể George khi ý thức của anh dần tách rời khỏi thể xác phàm trần. Ellis liên tục nhắc nhở anh phải giữ vững sự tập trung tuyệt đối để không bị lạc lối trong cõi âm vô tận. Sợi dây bạc vô hình kết nối linh hồn George với thể xác thực tại rung lên bần bật theo từng nhịp đập yếu ớt. George cảm thấy thế giới xung quanh biến đổi chóng mặt rồi đột ngột rơi tõm vào một không gian tối đen như mực lạnh ngắt. Cõi xa xăm hiện ra trước mắt anh với những hành lang dài vô tận ngập tràn sương mù và âm thanh quái dị. Renai hoảng hốt nhìn thân xác đang ngồi bất động của chồng trên ghế rồi bật khóc nức nở gọi tên anh trong vô vọng. Lauren ôm lấy con dâu vào lòng để động viên tinh thần trong khoảnh khắc sinh tử vô cùng căng thẳng này. Ellis đứng trân trân nhìn vào khoảng không vô định để canh chừng cho linh hồn người đàn ông đang dấn thân vào hiểm địa. George cắn chặt răng bước những bước đi đầu tiên vào cõi chết chóc với quyết tâm tìm lại đứa con trai bé bỏng. Bầu không khí trở nên căng thẳng đến mức ngột ngạt khi thế lực hắc ám bắt đầu dây quanh linh hồn anh. George bước đi thận trọng qua những hành lang kỳ dị
với tiếng gió hú vang vọng bên tai như những lời nguyền rủa. Anh gọi lớn tên con trai mình trong vô vọng, nhưng chỉ nhận lại sự im lặng rợn người từ các bức tường xung quanh. Đột nhiên, ác quỷ mặt đỏ xuất hiện từ trong bóng tối với nụ cười nham hiểm và bộ móng tay sắc nhọn gớm ghiếc. Nó đang mài dũa những ngón tay để chuẩn bị chiếm đoạt thể xác của Dalton đang bị trói chặt ở góc phòng tối. Dalton nằm bất động với đôi mắt vô hồn hướng về phía trước, khiến trái tim người cha đau quặn thắt lại. George lao tới, nhưng bị một lực vô hình hất văng vào bức tường đá lạnh ngắt đến tê tái cả tâm can. Một phù thủy áo cưới bất ngờ xuất hiện từ phía sau và cất lên những tiếng cười khúc khích chói tai đầy ám ảnh. George nghiến răng đứng dậy, tung cú đấm mạnh mẽ về phía ác quỷ để mở đường đến chỗ con trai bé bỏng. Ác quỷ mặt đỏ gầm lên một tiếng giận dữ rồi lao vào tấn công anh với tốc độ nhanh như một cơn lốc xoáy. Không gian xung quanh rung chuyển dữ dội theo từng đòn giao tranh ác liệt giữa người cha và lũ quỷ dữ tàn độc. George dồn hết sức lực cuối cùng để vượt qua vòng dây dày đặc của các thực thể hắc ám đang cố kìm chân anh lại. Anh chạy thật nhanh đến chỗ đang từng và ôm chầm lấy cơ thể lạnh ngắt của người con trai trưởng thành vào lòng. Ác quỷ mặt đỏ trừng mắt nhìn theo với vẻ mặt cay cú vì sắp mất đi món đồ chơi ưa thích của chúng. Cả không gian chìm trong tiếng gào thét phẫn nộ của ác ma khi không thể ngăn cản bước chân của tình phụ tử. George siết chặt tay con trai trong cõi âm rồi lao vụt qua màn sương mù dày đặc để tìm lối quay về thực tại. Ác quỷ mặt đỏ gầm thét đuổi theo sát nút nhưng không kịp ngăn cản bước chân quyết tâm của người cha. Cả hai cha con bỗng nhiên bừng tỉnh, mở mắt chào đón ánh sáng chói lọi trong căn phòng khách quen thuộc ở thế giới thực. Renai và Lauren hòa khóc trong hạnh phúc khi thấy Dalton đã cử động trở lại và gọi tên mẹ trong vòng tay ấm áp. Mọi người ôm chầm lấy nhau, ăn mừng chiến thắng, ngoạn mục sao chuỗi ngày kinh hoàng chìm trong bóng tối vô tận. Alice đứng lặng lẽ ở góc phòng với ánh mắt đượm buồn nhìn George đang mỉm cười hiền từ ôm lấy vợ con mình. Bà từ từ bước lại gần người đàn ông vừa trở về từ cõi chết để kiểm tra tình trạng tinh thần sau chuyến đi dài. Alice giật lùi lại vài bước khi nhìn thấy sự thay đổi kỳ lạ trong ánh mắt lạnh lẽo của George lúc này. Mụ phù thủy ác độc năm xưa đã nhân cơ hội này tráo đổi linh hồn và chiếm đoạt hoàn toàn thể xác của anh. Alice chưa kịp thốt lên lời cảnh báo thì bàn tay tàn nhẫn của mụ ta đã lao tới bóp cổ bà nghẹt thở. Tiếng thét kinh hoàng vang lên xé toạc màn đêm u ám khi sự thật rùng rợn bị phơi bày trước mặt Renai. Mụ phù thủy từ từ quay đầu lại nhìn người vợ bất hạnh với nụ cười quỷ dị và đôi mắt sắc bén đáng sợ. Renai chết sững không nói nên lời khi nhận ra người chồng đầu ấp tay gối giờ đây đã thuộc về ác ma. Căn nhà chìm vào một khoảng không gian tĩnh mịch tuyệt đối, mang theo cái kết mở đầy ám ảnh cho phần tiếp theo. Không khí lạnh lẽo bao trùm lên tất cả như một lời nguyền vĩnh viễn không bao giờ có thể hóa giải được nữa.